rất nhiều năm đồng hành cùng hội nhi khoa để phổ biến những cái kiến thức, cập nhật những kiến thức tới các bác sĩ nhi khoa. Và lần này thì rất là cảm ơn đã có lời mời hội nhi khoa chứng kiến sự ra đời của một cái sản phẩm mang tính đột phá về dinh dưỡng cho trẻ em. Để chia sẻ thì chúng tôi xin trình bày với các bạn về suy dinh dưỡng ở trẻ em Việt Nam và thực trạng. Chúng tôi xin trình bày tình hình suy dinh dưỡng của trẻ em tại Việt Nam, vấn đề suy dinh dưỡng ở trong bệnh viện và vai trò của cái điều trị ở trong bệnh viện đóng cái vai trò quan trọng trong vấn đề phòng chống suy dinh dưỡng như thế nào. Rồi sau đó là những khoảng trống trong nhận thức về vấn đề dinh dưỡng ở trẻ em, và cuối cùng để kết luận chúng ta có thể có được. Trước hết thì chúng ta phải khẳng định với nhau một điều là trẻ em không phải là người lớn thu nhỏ lại. Đây là cái câu cửa miệng của chúng tôi, tất cả những người làm công tác nhi khoa, để thấy rằng là trẻ em của chúng ta là những cái đối tượng rất dễ nhạy cảm, rất dễ bị suy dinh dưỡng, bởi vì cơ thể dự trữ năng lượng rất là kém, nhu cầu dinh dưỡng và cân nặng đối cơ thể lại rất là cao để cho nó phát triển được. Và vì thế cho nên khi bị bệnh thì cái nhu cầu dinh dưỡng của trẻ em cao hơn rất nhiều, và nếu chúng ta không để ý tới thì tình trạng suy dinh dưỡng rất là dễ dàng xảy ra. Đối với một đứa trẻ bình thường thì chúng ta có thể làm thế nào để biết được một cái tình trạng dinh dưỡng của đứa trẻ. Những cái biện pháp hết sức dễ dàng mà chúng tôi đã tuyên truyền đến tận các ông bố bà mẹ. Chúng ta có thể dựa vào cân nặng tính theo tuổi, đo cân nặng, đo chiều cao, chúng ta tính cái chỉ số khối, và từ đó chúng ta tính cái sự tương quan giữa cân nặng với chiều cao, rồi số phần trăm trọng lượng theo lý tưởng, có thể đo vòng cánh tay hoặc là đo các cái lớp nội dưới da. Cho nên rất là nhiều những cái thông tin này, và đặc biệt là trong cái mạng lưới truyền thông, trong chương trình phòng chống suy dưỡng ở tất cả các cái quyển y bạ khám cho đứa trẻ thì chúng ta đều có cái biểu đồ tăng trưởng, tức là cái biểu đồ phát triển bình thường của một đứa trẻ, cũng như là cái kênh suy dinh dưỡng khi chúng ta tính về cân nặng và tính về chiều cao. Thế thì nếu mà nói về suy dinh dưỡng thì ở đây là những cái số liệu của các cái tổ chức UNICEF, và như thế là trên thế giới của chúng ta còn 155 triệu trẻ em của chúng ta thấp còi, và 52 triệu trẻ em của chúng ta bị nhẹ cân, và một cái đầu thứ hai nữa là 41 triệu trẻ em của chúng ta thì lại thừa cân và béo phì. Và chính đất nước của chúng ta, thực trạng chúng ta hiện nay cũng vẫn phải gánh một cái gánh nặng về vấn đề dinh dưỡng hai đầu: suy dinh dưỡng và phòng chống thừa cân béo phì. Đây là hai cái mục tiêu hết sức quan trọng mà trong cái đợt này chúng tôi đề cập nhiều hơn với các bạn là cái phần suy dinh dưỡng. Nhưng mà cũng có cái mối liên quan rất chặt chẽ giữa suy dinh dưỡng và béo phì, bởi vì những cái đứa trẻ sau khi chữa khỏi suy dinh dưỡng đó, nếu chúng ta không có những cái biện pháp chúng ta ngăn ngừa thì những đứa trẻ đó chính là lại là những đứa trẻ có nguy cơ béo phì. Và nếu các bạn nhìn với cái bản đồ ở trên toàn thế giới ở đây, châu Á của chúng ta vẫn đứng ở một cái vị trí cao nhất với tổng số các cái trẻ em của chúng ta 87 triệu trẻ em thấp còi, và chúng ta có 36 triệu trẻ em của chúng ta còn nhẹ cân, đứng đầu ở trên tất cả các cái châu lục, và kể cả ở châu Phi của chúng ta chỉ có 59 triệu, nhưng mà ở châu Á là 87 triệu. Và như thế thì đây không phải là một cái vấn đề của quốc gia, và đây là một vấn đề của khu vực, là vấn đề quốc tế mà tất cả xã hội cũng như là các cái nhà y khoa đều phải quan tâm tới. Ở Việt Nam thì với những cái sự tiến bộ về phát triển về kinh tế, về thu nhập đầu người, với sự cố gắng hết sức của Đảng và của nhà nước Việt Nam, chúng ta đã hạ thấp được các cái tỷ lệ của cái suy dinh dưỡng nhẹ cân. Các bạn thấy
năm 1999 của chúng ta suy dinh dưỡng nhẹ cân là 36,7% trẻ em của chúng ta. Lúc này tức là cứ 3 đứa trẻ chúng ta có một đứa trẻ bị nhẹ cân rồi. Và 38,7% là một cái suy dinh dưỡng thấp còi, là cái cột màu đỏ đấy. Thì các bạn thấy là các cái suy dinh dưỡng của chúng ta được giảm tới 10 năm, 8 năm sau 2007 là 21,2%. Nhưng mà cái suy dinh dưỡng thấp còi các bạn thấy trong vòng 10 năm nay nó chỉ từ 38,7 mà xuống tới 33,9. Các bạn xem tiếp 10 năm sau chúng ta thấy như thế nào. Suy dinh dưỡng về nhẹ cân đó, từ 19,9 năm 2008 thì tới năm 2017 chúng ta xuống còn có 13,4%. Nhưng suy dinh dưỡng thấp còi các bạn thấy là ngay tới con số mới nhất chúng tôi có được của Viện Dinh dưỡng Trung ương đó, năm 2017 vẫn còn là 23,8%. Có nghĩa là cứ 4 đứa trẻ em Việt Nam thì chúng ta sẽ có một trẻ của chúng ta thấp còi. Vậy thì cứ 6 trẻ dưới 5 tuổi, đây là một con số tính vào năm 2015. Cứ 6 trẻ dưới 5 tuổi thì chúng ta có một trẻ bị thiếu cân, chiếm 14,1%, và 4 trẻ dưới 5 tuổi thì chúng ta có một trẻ thấp còi, chiếm tới 24,6%. Và một lần nữa chúng tôi đã quay trở lại cái chiều cao lúc đấy là ông Douglas đã đề cập tới. Các bạn thấy ở trong khu vực của đây đấy thì chúng ta đứng cái hàng thứ 8, tức là chiều cao của nam giới của chúng ta là 163 cm,7 và của nữ giới là 153 cm. Và nếu mà chúng ta tính trong vòng 10 năm đó, thì cái chiều cao trung bình của thanh niên Việt Nam của chúng ta chỉ tăng là bao nhiêu? Tăng còn 1 cm. Trong khi đó ở tất cả các cái nước khác đó thì trong vòng 10 năm thì cái chiều cao trung bình tăng bao nhiêu? Tăng 2 cm. Thế thì với cái chiều cao của trẻ em như thế này thì một cái đề án của nhà nước của chúng ta là được phê duyệt, nhà nước duyệt năm 2011. Chúng ta đã đặt mục tiêu là trong cái giai đoạn từ năm 2011 tới năm 2030 do Thủ tướng phê duyệt đó, chiều cao trung bình của con trai phải là 168,5 cm và của nữ giới là 154 cm. Và như vậy thì các bạn thấy trong vòng 20 năm chúng ta đặt ra một chỉ tiêu là chiều cao thanh niên của chúng ta tăng thêm bao nhiêu ạ? Tăng thêm có 5 cm. Và tăng thêm 5 cm như thế thì tức là trong vòng mỗi một 10 năm đó, một thập kỷ đó, và tăng được bao nhiêu? Tăng 2 cm. Vậy tại sao lại khó khăn như thế? Thì đây là một cái công trình nghiên cứu khoa học. Tiếp theo các bạn sẽ thấy các nhà khoa học đã thấy được rằng là nếu chúng ta dựa vào cái chiều cao của cái giai đoạn đầu tiên, lúc đầu cái cửa sổ dinh dưỡng mà lúc đấy ông Douglas có đề cập tới, thì chúng ta có thể tiết lượng được cái chiều cao ở cái lúc 18 tuổi. Và nếu mà đứa trẻ thấp còi nặng, ví dụ như thấp còi nặng lúc 3 tuổi này, cái chiều cao là 81,2 cm, thì cho đến lúc 18 tuổi chiều cao là 158 cm. Và cứ như vậy thì ở đây các bạn so sánh chúng ta sẽ thấy nếu cái trẻ thấp còi nặng lúc bé thì chiều cao đến lúc 18 tuổi chỉ được 158 cm thôi. Và nếu thấp còi vừa chỉ được đến 162 cm. Và nếu thấp còi nhẹ thì chỉ được 167,3 cm thôi. Và nếu đứa trẻ được phát triển tốt, tức là bình thường không bị thấp còi lúc 3 tuổi, thì cái lúc đứa trẻ trưởng thành thì chiều cao là 170,9 cm. Và như vậy thì các bạn thấy đây quả thật là một cái nhiệm vụ hết sức nặng nề. Chúng ta phải phấn đấu thế nào để cho 23,7% trẻ em thấp còi của chúng ta trong những cái năm 2017 sẽ có được cái chiều cao lúc trưởng thành như thế này. Thế thì đấy là chúng tôi chia sẻ với các bạn một chút về cái trẻ em bình thường. Thế mà khi đã nói với trẻ em thì ngoài cuộc sống bình thường, đứa trẻ phải vào viện.
Mỗi một năm trung bình ở Việt Nam của chúng ta, một đứa trẻ có thể mắc từ 2,2 cho tới 8 đợt tiêu chảy trong vòng một năm. Đối với nhiễm khuẩn hô hấp cấp thì còn cao hơn nữa. Một đứa trẻ trung bình trong một năm có thể tới 7-8 đợt nhiễm khuẩn hô hấp cấp, sốt, viêm họng, viêm phổi, và tất nhiên trong trường đó là đứa trẻ phải vào viện. Thế mà khi nằm viện như vậy, một cái điều hết sức khó khăn là làm thế nào để cho lúc đứa trẻ ốm và khi khỏi ốm không rơi vào tình trạng suy dưỡng. Chúng ta thấy thực tế ở đây một cái rất nhiều những cái công trình nghiên cứu ở trên thế giới thì người ta đã đề cập tới làm thế nào để chúng ta đánh giá được những cái nguy cơ suy dinh dưỡng của một cái đứa trẻ nằm viện, để chúng ta có thể biết được rằng là đứa trẻ này có một cái nguy cơ suy dinh dưỡng trong cái thời gian nằm trong bệnh viện, và từ đó để có một cái kế hoạch điều trị về dinh dưỡng cho đứa trẻ và tiếp tục theo dõi cái đứa trẻ sau khi ra viện để mà phòng chống lại với lại suy dinh dưỡng. Đây là cái điều hết sức quan trọng, bởi vì rằng nếu mà chúng ta không đề cập tới vấn đề này thì đứa trẻ quay trở lại cộng đồng với một cái tỷ lệ suy dưỡng thì lại càng làm tăng thêm cái tỷ lệ suy dưỡng vốn có ở cộng đồng. Và chính vì thế rất nhiều các nước ở trên thế giới đã đưa ra các cái thang điểm để chúng ta đánh giá cái tình trạng nguy cơ suy dinh dưỡng của đứa trẻ khi đứa trẻ nằm viện. Ở đây chúng ta có các hệ thống như là SOLID, như là STEM hoặc là PMST, tức là Pediatric Malnutrition Screening Tool năm 2016. Để chúng ta dùng các cái thang điểm này, chúng ta biết ngay là đứa trẻ này vào trong bệnh viện sẽ có nguy cơ suy dinh dưỡng, và từ đó có một cái kế hoạch điều trị dinh dưỡng để chúng ta làm giảm bớt cái tình trạng suy dưỡng của đứa trẻ sau khi đứa trẻ ra bệnh viện. Và cái suy dưỡng trong bệnh viện thì không phải chỉ có Việt Nam. Ở các cái nước đang phát triển như các bạn thấy ở đây, những cái thống kê của các cái nhà khoa học cho chúng ta thấy ngay ở Bỉ chẳng hạn thì tỷ lệ suy dưỡng bất kỳ theo một cái phương pháp đánh giá nào đó cũng là 13,5%. Ở Canada 20,2%, và ở Pháp 26% trẻ em có một cái tình trạng suy dưỡng trong viện. Ở ngay ở Mỹ là 2,6%, ở Đức 17,2%, và người ta cũng áp dụng tất cả các cái dụng cụ để đánh giá cái nguy cơ suy dưỡng như là chúng tôi vừa trình bày với các bạn. Và như thế thì các bạn cho chúng ta những cái công trình nghiên cứu khoa học này cho chúng ta thấy được rằng vấn đề suy dưỡng ở trong của trẻ em trong bệnh viện cũng phải đặt tới một cái vấn đề hết sức quan trọng trong quá trình, trong cái kế hoạch phòng chống suy dưỡng cho toàn thể trẻ em của chúng ta. Chúng tôi xin trình bày với các bạn một số những cái con số về trẻ em suy dưỡng ở trong bệnh viện của Việt Nam. Chúng ta chưa có nhiều những các công trình nghiên cứu, nhưng mà những cái công trình nghiên cứu sống thì cho thấy như là ở bệnh viện Nhi Trung ương thì tỷ lệ suy dưỡng thấp còi ở trẻ từ 6 tháng đến 15 tuổi là 22,5%. Bệnh viện Nhi Đồng 1 ở thành phố Hồ Chí Minh con số năm 2016 thì tỷ lệ trẻ bị tim mà bị suy dưỡng chiếm 37% tổng số nằm viện. Và một cái công trình nghiên cứu năm 2015 ở bệnh viện Nhi Trung ương khi mà để so sánh tất cả các cái trẻ thì cho chúng ta thấy là cái tỷ lệ giữa cái trẻ suy dinh dưỡng và không suy dinh dưỡng từ 6 đến 11 tháng là 32,7% trẻ nằm viện suy dưỡng, và trong đó thì không suy dưỡng là 67,3%. Ở trẻ từ 18 đến 24 tháng 65,9%, và ở trẻ không suy dưỡng có 34,1% thôi. Và điều đó cũng hoàn toàn hợp lý, bởi vì các bạn thấy rằng đứa trẻ có bị ốm thì mới vào viện, và những đứa trẻ mà bị vào viện mà bị ốm đa phần không phải là những trẻ khỏe mạnh mà lại là những trẻ suy dinh dưỡng. Và với tất cả những các cái đó thì ở đây như lúc nãy chúng tôi trình bày với các bạn, ngay trẻ từ 18 đến 24 tháng thì ta biết là đây là suy dưỡng nhẹ cân, và đây là cái suy dưỡng thấp còi và suy dưỡng gầy mòn, tức là
cái tình trạng suy dưỡng nặng ở đây. Và nếu mà với 63,4% này ở trẻ từ 18 tới 24 tháng lúc nằm trong bệnh viện mà hoặc là sau khi ra viện mà chúng ta không quan tâm tới, thì chính những cái đứa trẻ này khi trở lại cộng đồng lại trở thành cái gánh nặng và cái nguy cơ suy dưỡng rất còi, rất khó khăn cho chúng ta có thể giải quyết ở ngoài cộng đồng. Một vấn đề nữa chúng ta thấy là ở đây là cái mô hình bệnh tật đối với trẻ ở dưới 5 tuổi. Các bạn thấy ở đây các cái bệnh lý phổ biến nhất của chúng ta 19% là trẻ bị tiêu chảy, nhiễm khuẩn hô hấp cấp là cũng lại 19%. Và ngoài ra các cái bệnh lây khác như là sởi, như là sốt rét, các cái bệnh khác, rồi 18% của chúng ta là sơ sinh. Nhưng điều quan trọng hơn cả là cái lõi của cái mô hình bệnh tật này, thì trong tất cả các cái tỷ lệ mắc bệnh tật này, 54% những đứa trẻ mắc bệnh tật này là có tình trạng suy dinh dưỡng. Vậy thì khi chúng ta nếu mà chỉ giải quyết các cái bệnh tật này không thôi, thì chúng ta chỉ mới xong được một vấn đề thôi. Chúng ta còn phải tiếp tục giải quyết vấn đề suy dinh dưỡng ở trong bệnh viện, và chính cái suy dinh dưỡng này đó sẽ làm cho các cái bệnh lý này nó nặng thêm, và từ cái chỗ đó bệnh nó sẽ càng ngày càng nặng, và lúc đó có thể dẫn tới những cái đợt bệnh lý khác, và cuối cùng thì dẫn đứa trẻ tới các cái tình trạng tử vong. Vậy thì nếu chúng ta so sánh giữa một cái đứa trẻ suy dinh dưỡng với lại một cái đứa trẻ không bị suy dinh dưỡng mà nằm trong bệnh viện thì như thế nào? Đây cũng là một công trình nghiên cứu rất là cẩn thận. Người ta thấy được rằng ở trẻ suy dinh dưỡng thời gian nằm viện cao hơn rất nhiều. Các bạn thấy ở đây tăng gấp 3 lần. Tổng chi phí một cháu chỉ khoảng mất 9.485 thôi, mà ở đây mất 26.944. Những cái tình trạng cấp cứu chủ yếu xảy ra ở trên các bệnh nhân suy dưỡng nặng. Và khi xuất viện như vậy, thì chúng ta thấy cái tỷ lệ tử vong ở đây đối với lại trẻ suy dưỡng, và khi mắc các bệnh đó thì tỷ lệ tử vong là 8,8%. Trong khi đó thì đối với lứa tuổi không suy dưỡng, tỷ lệ tử vong ở trong bệnh viện của chúng ta có 1,7%. Thế thì như thế thì cái suy dưỡng nó đóng một vai trò quan trọng như thế nào? Và chúng ta giải quyết suy dưỡng không phải là một cái phần hết sức quan trọng để chúng ta giải quyết cho tất cả cái bệnh lý khác cũng vậy. Thế mà khi đề cập tới vấn đề dinh dưỡng thì như các bạn biết là không phải là chỉ có ăn, mà trong bệnh viện với tất cả những điều kiện hiện đại chúng ta có rất nhiều biện pháp. Biện pháp quan trọng nhất và dễ nhất có thể áp dụng được ở tất cả các tuyến là vấn đề nuôi dưỡng bằng đường miệng. Và ở đây thì các bạn thấy là 5,2%. Đối với trẻ suy dưỡng và không suy dưỡng 0,6% thôi. Và những biện pháp khác có thể nuôi dưỡng qua đường tĩnh mạch, nuôi dưỡng qua đường miệng kết hợp với lại nuôi dưỡng bằng những đường tĩnh mạch, và nuôi dưỡng cả đường miệng và đường tĩnh mạch. Ở đây thì các bạn thấy là chúng ta cái tỷ lệ nuôi dưỡng qua đường miệng vẫn còn ít hơn cái nuôi dưỡng qua cái đường tĩnh mạch. Cái điều đó phản ánh lên một cái điều gì? Là chính những cái biện pháp dễ dàng nhất. Ví dụ nuôi dưỡng qua đường miệng cần phải tăng cường hơn nữa để giải quyết các cái tình trạng suy dưỡng ở bên trong. Bởi vì rằng là cái việc nuôi dưỡng bằng đường tĩnh mạch đấy thì rất khó có thể áp dụng cho các bệnh viện ở phía dưới, hoặc là nuôi dưỡng kết hợp giữa các cái đường miệng và đường tĩnh mạch. Thì cái việc bờ sông nó ở các tuyến dưới nó sẽ còn khó khăn, vì nó đòi hỏi những điều kiện vô khuẩn và những điều kiện kinh tế khó hơn nhiều đối với những cái trường hợp khác. Thế thì ở đây chúng ta thấy được rằng khi đứa trẻ bị suy dưỡng trong bệnh viện thì ta thấy được rằng là cái tình trạng bệnh lý và tình trạng suy dưỡng là cái vòng luẩn quẩn, và cơ thể không thể hồi phục được và dẫn đến tử vong như lúc đấy chúng tôi trình bày với các bạn trong cái mô hình cái mô hình bệnh tật của đứa trẻ. Tuy nhiên chúng ta biết rằng là suy dưỡng còn để lại những cái hậu quả lâu dài. Đứa trẻ sẽ chậm phát triển trí tuệ vận động, suy giảm hệ miễn dịch, tăng các nguy cơ loét do tì đè, rồi chậm lành các vết thương, giảm hấp thu dinh dưỡng ở ruột, rồi rất dễ bị nhiễm trùng làm cho phẫu thuật bị biến chứng hoặc là mổ không lành được, và đáp ứng kém với điều trị làm cho
cái thời gian nằm viện dài hơn, hồi phục chậm, tăng tỷ lệ tử vong, tăng thời gian nằm viện và tăng các cái chi phí điều trị. Một cái sơ đồ ở đây cho các bạn thấy được rằng là từ 20 cho tới 50% những trẻ em đó có các tình trạng dưỡng xấu đi, tình trạng dưỡng xấu đi khi nằm viện. Đây là một cái kết quả của cái công trình nghiên cứu năm 2014. Thì các bạn thấy có rất nhiều lý do để những cái trẻ em khi nằm viện có thể là cái tình trạng dinh dưỡng của nó kém đi, và ai cũng có thể hiểu một cách rất là dễ dàng rằng cái tình trạng thiếu dinh dưỡng đó lại là làm cơ sở cho cái tình trạng viêm nhiễm tăng lên, và tình trạng thiếu dinh dưỡng và viêm nhiễm thì rõ ràng là làm cho giảm cái sức đề kháng của đứa trẻ, và cái vòng luẩn quẩn này nó cứ xảy ra liên tục các bạn, nếu mà tình trạng thiếu dinh dưỡng của đứa trẻ không cứ được cắt đứt ngay trong cái quá trình chúng ta nuôi dưỡng trẻ ở trong bệnh viện. Và vì vậy cho nên là với cái vòng luẩn quẩn này đó thì chúng ta thấy là làm cho cái khả năng của đứa trẻ nằm trong bệnh viện là bị suy dinh dưỡng lên rất là cao. Và bên cạnh đó chúng ta cũng không quên những cái hậu quả lâu dài của những cái đợt nằm bệnh viện như vậy, thì nó sẽ làm cho đứa trẻ bị chậm tăng trưởng, trọng lượng và chiều cao của đứa trẻ thấp hơn, những cái sự phát triển về tâm thần như là về trí tuệ, những cái điểm về số học, rồi điểm DNV, học lực kém hơn, chỉ số IQ thấp hơn, và cái thói quen làm việc kém đi, rồi chỉ tiêu bình quân đầu người thấp hơn. Và tất nhiên với tất cả, ví dụ nếu chúng ta không giải quyết 23,7% những trẻ em thấp còi của chúng ta, thì sau này 23,7% những trẻ em của chúng ta đến tuổi trưởng thành, rõ ràng nó sẽ làm cho cái nguy cơ nghèo đói của chúng ta tăng cao. Rồi đối với phụ nữ thì cái tuổi có con đầu lòng nó sẽ thấp hơn, và cái số lần mang thai cao hơn, và đấy cũng chính là nguồn gốc của cái sự nghèo đói khi xuất phát từ suy dinh dưỡng. Và nếu đề cập tới, đây là một cái công trình nghiên cứu đề cập tới cái khả năng cũng như là cái cơ hội để cho chúng ta giải quyết cái vấn đề suy dưỡng ở trong bệnh viện. Ở đây thì nếu chúng ta tính bằng cái G-score lúc vào viện, tức là 72 giờ sau khi vào viện, thì người ta cân đo của cái đứa trẻ và người ta tính, và sau đó thì khi ra viện là cái cột màu xanh lá cây ở đây, còn lúc vào viện là cái cột này. Và đây chính là cái tỷ lệ, cái số bệnh nhân của chúng ta mà bị suy dinh dưỡng. Thì các bạn thấy rõ ràng là nếu mà từ so sánh giữa lúc vào viện và lúc ra viện, rõ ràng là cái tỷ lệ suy dinh dưỡng cao hơn rất nhiều. Và đây là suy dinh dưỡng nhiều bởi vì dưới 2 độ lệch chuẩn, đây là từ 2 độ lệch chuẩn cho tới 0, còn đây tức là không suy dinh dưỡng cộng thêm 2, tức là đứa trẻ có tăng cân, và đây là cái đứa trẻ cộng 2, tức là cái chỉ số đó lúc ra viện nó tăng lên được. Nhưng mà nếu so sánh giữa cái mất cân nặng đi với lại cái lần tăng cân nặng khi đứa trẻ nằm bệnh viện, thì chúng ta thấy rõ ràng là cái số trẻ bị mất cân nặng thì tăng một cách rất là rõ rệt, và đấy cũng chính là cái nguy cơ để mà cho chúng ta trẻ em của chúng ta khi nằm viện bị suy dinh dưỡng. Thế trên thực tế thì chúng ta thấy rằng cái thực hành lâm sàng để đánh giá cái tình trạng cải thiện suy dinh dưỡng ở bệnh viện hiện nay chúng ta chưa được cải thiện thật là nhiều. Chúng ta ở các cái công cụ để đánh giá suy dinh dưỡng có thể rất sẵn sàng ở các cái bệnh viện lớn và được thực hành ở các cái trung tâm bệnh viện y khoa, nhưng mà cả một cái hệ thống y tế rất nhiều nơi chúng ta còn thiếu những cái công cụ đánh giá suy dinh dưỡng tại bệnh viện. Chúng ta thiếu các cái chuyên gia dinh dưỡng ở tại bệnh viện, rồi dinh dưỡng của chúng ta không đủ cho chúng ta thực hiện các cái thủ thuật, các cái điều trị đặc hiệu trong bệnh viện mà chưa cân bằng lại với lại những cái khoản dinh dưỡng để bù lại cái sự mất mát do đứa trẻ phải chịu những cái thủ thuật này. Thức ăn tại bệnh viện không phù hợp, chúng ta chưa có cái chế độ chăm sóc chuyên biệt cho từng loại bệnh, rồi thiếu các kỹ năng sàng lọc dinh dưỡng khi trẻ nhập viện, và đặc biệt là thiếu giám sát đánh giá dinh dưỡng khi trẻ điều trị ở trong nội trú và khi ra viện, và rất ít những cái giấy ra viện nào của các cháu khi ra viện được bác sĩ kèm theo, cần phải tiếp tục điều trị và theo dõi dinh dưỡng ở tuyến dưới
trong những cái thời gian ở con vừa rồi đấy, và hẹn khám lại để kiểm tra lại cái tình trạng suy dinh dưỡng. Và ở đây chúng tôi giới thiệu với các bạn một cái sơ đồ mà về vấn đề can thiệp dinh dưỡng mà được thực hiện ở trong tất cả các bệnh viện của các cái nước phát triển. Và đặc biệt chúng tôi thấy trong những cái đợt đi tham quan đó, thì ở trong một cái khoa nhi bao giờ cũng vậy, bệnh nhân của chúng ta được chăm sóc rất là chặt chẽ bởi ba cái người thầy thuốc. Một là người thầy thuốc chính là điều trị bệnh, thứ hai nữa là người thầy thuốc về dinh dưỡng để quyết định chăm sóc dinh dưỡng cho đứa trẻ, và thứ ba nữa là cái người thầy thuốc về tâm lý. Đấy. Ba cái người thầy thuốc này thực hiện rất là những cái công việc của mình, giúp cho đứa trẻ trong cái thời gian bị bệnh nằm viện, và khi ra khỏi viện trở lại cái môi trường cộng đồng thì đứa trẻ hoàn toàn có thể bắt kịp được tất cả những cái nhịp của các cái đứa trẻ bình thường. Và nếu mà theo dõi ở trên bảng này thì các bạn thấy được rằng là ngay khi bắt đầu vào viện là đứa trẻ đã được kiểm tra cân nặng và chiều cao, và từ chỗ kiểm tra cân nặng và chiều cao đó, nếu mà đứa trẻ không có suy dưỡng thì thôi, vẫn tiếp tục là hàng ngày theo dõi cân nặng như thế nào. Nhưng nếu mà cân nặng và chiều cao của nó khoảng được 80-90% chuẩn thôi, tức là đã bắt đầu có suy dưỡng vừa, thì cái người bác sĩ đó người ta sẽ đề cập tới với lại cái nhà dinh dưỡng, và hàng ngày cân của đứa trẻ và đi tìm các nguyên nhân của bệnh lý cũng như là nguyên nhân của suy dưỡng, và từ chỗ đó có cái kế hoạch dinh dưỡng bên cạnh cái kế hoạch điều trị. Nhưng nếu với trẻ mà cân nặng và chiều cao ở dưới 80% thì chúng ta có thể đánh giá đây là cái suy dưỡng nặng, và lúc đó thì lại phải bên cạnh cái việc chữa bệnh có thể kết hợp luôn với các cái chuyên gia về dinh dưỡng để hàng ngày cân đứa trẻ, đi tìm nguyên nhân, và người ta có thể sử dụng các biện pháp đặc biệt về dinh dưỡng như chúng tôi trình bày với các bạn lúc nãy, như là có thể cho đứa trẻ ăn cần uống, cho đứa trẻ đường tĩnh mạch, hoặc là kết hợp với lại các cái biện pháp về dinh dưỡng. Thế đấy là về phía bệnh viện. Đối với cha mẹ thì thực sự là quan niệm chưa đúng về vấn đề tăng trưởng. Nhiều bố bà mẹ chỉ cần chú trọng tới cân nặng thôi, thích con mũm mĩm, cho nên trên thực tế chúng tôi gặp rất nhiều những trường hợp ông bố bà mẹ đưa con đến bảo con là tôi gầy quá, hoặc cháu cài rất rồi chậm lớn quá. Trong khi đó thì ở các lớp, ở trong lớp học của cháu thì những đứa trẻ khác nó rất to, rất cao, và trong trường hợp đó chúng tôi không có cái cách nào khác là cân luôn cháu, kiểm tra luôn chiều cao và lấy lên cái biểu đồ phát triển tăng trưởng để cho bà mẹ thấy. Thì tôi nói là chị phải đáng mừng, bởi vì chiều cao và cân nặng của cháu vừa đúng chuẩn. Bởi vì trong những trường hợp đó thì đứa trẻ ở trong một cái môi trường mà cái tình trạng quá cân và tình trạng béo phì của đứa trẻ có thể lên tới hơn 7%. Thế rồi bên cạnh đó thì các ông bố bà mẹ có thể thiếu những kiến thức dinh dưỡng mà không động viên, không tập cho đứa trẻ ăn. Bởi vì đa số trẻ của chúng ta không thích ăn rau, ăn hoa quả, rồi cái chế độ ăn thiếu cân đối, rồi đặc biệt là vấn đề thiếu quan tâm đến các cái vi chất dinh dưỡng như là các cái chất xơ ở trong thực phẩm. Và cái tỷ lệ táo bón của trẻ em của chúng ta hiện nay là tăng lên rất nhiều, và lúc đó khi đã táo bón làm cho giảm ăn, và đặc biệt là cái tình trạng ép ăn, sợ ăn, biếng ăn là những cái vấn đề rất là phổ biến ở trong các cái phòng khám, và những điều này cũng ảnh hưởng tới cái sự phát triển của trẻ. Và bên cạnh khác nữa là vấn đề kỹ thuật chế biến không đúng cách, và hiện nay ở tất cả các trường của chúng ta đều có ăn trưa cho trẻ con cả. Nhưng mà hỏi rằng là những cái ăn trưa cho trẻ em của chúng ta ở các cái trường phổ thông, ai là cái người hướng dẫn về mặt chuyên môn, hoặc là khẩu vị cho trẻ như thế nào, có đảm bảo được cái nhu cầu phát triển cho các cháu trong các cái tuổi của học sinh phổ thông không? Đây là rất nhiều những cái vấn đề mà còn phải đặt ra đối với chúng ta. Và như thế các bạn thấy là chúng tôi trong vòng ít phút có một cái phát thảo để các bạn thấy được một cái tình trạng, thực trạng cái suy dưỡng của trẻ con của chúng ta. Và từ đấy thì chúng tôi xin có 3 kết luận. Kết luận thứ nhất là phòng chống suy dưỡng của trẻ em luôn luôn là một cái trọng tâm của công tác chăm sóc sức khỏe ở trong cả nước của chúng ta, đặc biệt trong tình hình hiện nay khi mà suy dưỡng thấp còi chúng ta khoảng 23,7%.
Điều thứ hai, kết luận thứ hai chúng ta thấy là cần phải chú trọng phòng chống suy dưỡng của trẻ em trong bệnh viện và sau khi ra viện, khi trở về cộng đồng, và việc điều trị và phòng chống suy dưỡng ngay ở trong bệnh viện đó là một biện pháp góp phần rất tích cực để cải thiện vấn đề chống và phòng cái suy dưỡng ở cộng đồng. Và chúng tôi cũng xin ngừng lời ở đây, và trước khi ngừng lời thì xin trân trọng cảm ơn sự chú ý của tất cả các quý vị. Xin cảm ơn.